Xin chào các bạn đã đến với kênh Pikachu Review Phim. Hôm nay mình sẽ mang đến cho các bạn một bộ phim kinh dị Đài Loan vừa mới ra mắt trên nền tảng Netflix với tựa đề Bloody Smart. Bộ phim có tổng cộng 10 tập với nội dung xoay quanh một ngôi trường kỳ lạ, nơi học sinh càng học giỏi thì sẽ càng gặp phải những tai ương đáng sợ. Không để các bạn đợi lâu, bắt đầu vào thôi nào. Nhân vật chính của bộ phim là một nữ sinh tên Triệu Giai Kỳ. Hôm đó đang cùng mẹ đi đến một ngôi trường đặc biệt có tên là Sùng Minh. Nơi này nằm tại một thị trấn vắng vẻ, tách biệt hoàn toàn với thế giới bên ngoài. Sau hơn một ngày dài đi đường, hai mẹ con cuối cùng đã đến nơi. Một người đàn ông là cư dân của thị trấn ra đón, yêu cầu bọn họ để lại điện thoại và các thiết bị liên lạc, không được phép mang theo. Thị trấn nhỏ nằm trên một ngọn núi và chỉ có thể đi cáp treo để đến đó. Mặc dù đường xá xa xôi, đi lại vô cùng khó khăn, thế nhưng bà Hà Cố vẫn đưa con gái đến học tại ngôi trường này, bởi vì nó được xem là ngôi trường giỏi nhất, chuyên đào tạo các học sinh thi đỗ vào những đại học danh tiếng. Trong lúc đang băng qua khu rừng, một màn sương bỗng từ đâu xuất hiện. Một cậu thanh niên che mặt bất ngờ lao ra trước mui xe, dường như đang bị một nhóm người nào đó truy đuổi. Cậu ta sau đó nhanh chóng chạy biến vào khu rừng. Mọi việc diễn ra vô cùng nhanh chóng, khiến Giai Kỳ hoang mang không hiểu chuyện gì xảy ra. Sáng hôm sau, hai mẹ con đã được đưa đến một căn hộ chung cư. Nơi này cũng sẽ là nơi ở mới của Giai Kỳ trong lúc học tập tại đây. Cô gái là một người rất yêu các loại sâu bọ, trước đó còn đỗ cả đại học vào ngành sinh học côn trùng. Thế nhưng mẹ của cô lại muốn cô theo ngành y, nên đã tự ý đăng ký cho cô đến học ngôi trường mới này nhằm mục đích thi lại. Trường Sùng Minh rất nổi tiếng, số lượng học sinh lúc nào cũng kín chỗ. Mỗi ngày có hàng chục phụ huynh đứng chờ trước cổng với hy vọng được mua lại suất cho con mình. Giai Kỳ cùng mẹ khi đang trên đường đến trường, bỗng bắt gặp một cậu học sinh tên là Trần Thư Lượng. Qua ánh mắt, cậu ta không ai khác chính là thanh niên đã bỏ trốn trong rừng tối qua. Nhìn thấy cô gái, cậu thanh niên lo lắng bản thân bị nhận ra nên bèn vội rời đi. Hai mẹ con sau đó đến phòng hiệu trưởng để làm thủ tục. Ông thầy tự hào cho biết ngôi trường này đã giúp nhiều học sinh trở thành nhân tài đất nước, chắc chắn con gái của chị cũng sẽ thành công đậu được vào đại học mong muốn. Sau khi đã xong xuôi thủ tục, bà Hà tạm biệt con gái và nhanh chóng rời đi. Giai Kỳ sau đó được một giáo viên chủ nhiệm là thầy Cao đưa đi tham quan xung quanh. Ông ta cho biết trường Sùng Minh rất coi trọng quy tắc, bất kỳ học sinh nào vi phạm nội quy đều sẽ bị trừng phạt. Sau mỗi kỳ thi, những học sinh thấp điểm nhất khối sẽ bị đuổi học. Trong khi đó, 30 người điểm cao sẽ được đặt cách vào lớp tuyển chọn, được học trong một căn phòng riêng biệt ở cuối dãy hành lang. Sau khi đã giải thích xong xuôi, thầy Cao đưa Giai Kỳ vào lớp và giới thiệu cô trước các học sinh. Tuy nhiên dường như không ai quan tâm mà chỉ lo cắm cúi học bài. Giai Kỳ sau đó đến ngồi vào bàn học, tìm thấy dưới ngăn bàn có một cuốn sổ tay ghi chép. Thế nhưng vừa mở được trang đầu, một thanh niên vẻ ngoài kỳ dị ngồi kế bên liền giật lại. Hắn tức giận vì cô gái dám đụng đến đồ của mình, liền nguyên rủa cô sẽ bị đau bụng. Giai Kỳ hoang mang tưởng rằng mình bị trêu, nhưng một lát sau vào giờ ra chơi, bụng cô gái bỗng dưng đau nhói một cách kỳ lạ. Trong lúc đang ở buồng vệ sinh, một cô bạn tên Vương Hân Vũ bỗng xuất hiện và chủ động làm quen. Cô gái cho biết thanh niên ngồi kế bên tên là Ngô Song Nghĩa. Hắn từ lâu đã có những hành vi kỳ quái, miệng lúc nào cũng ngậm những chiếc đinh, giờ ra chơi thì luôn chơi một mình cùng những con búp bê hình nhân. Học sinh trong lớp ai cũng né xa Ngô Song Nghĩa, không ai dám làm bạn với hắn. Vương Hân Vũ khuyên Giai Kỳ tốt nhất đừng nên dính dáng đến thanh niên đó, nếu không muốn vướng phải rắc rối. Nhìn thấy Vương Hân Vũ có vẻ là người thân thiện dễ gần, Giai Kỳ cũng nhanh chóng kết bạn với cô ấy. Lúc này ở nhà, bà Hà đang lau dọn căn hộ, bỗng phát hiện một viên ngọc màu đỏ kỳ lạ nằm trong ngăn bàn. Bên trong viên bi có một vật gì đó đang chuyển động. Người phụ nữ hoảng hốt bèn vội ném nó ra ngoài cửa sổ, rớt xuống một nhà kho gần đó. Lúc này bỗng bên ngoài có tiếng bấm chuông, ra mở cửa thì bắt gặp một người đàn ông lạ mặt. Ông ta tự xưng là Phó Xuân Hoa, hiện đang tìm cách để đưa con của mình vào trường Sùng Minh. Nhìn thấy bà Hà lúc sáng dễ dàng đưa con gái vào trường, biết rằng bà ấy có mối quen nên bèn đến giả vờ hỏi thăm, còn mua cả thức ăn để lấy lòng người phụ nữ. Trong lúc hai bên đang nói chuyện, một người phụ nữ ở phòng đối diện bỗng xuất hiện, gương mặt khó chịu yêu cầu người đàn ông mau biến khỏi nơi này. Bà ta là bà Khương, hiện đang giữ chức chủ tịch hội học sinh của trường. Người đàn ông không dám cãi lời, liền lập tức tạm biệt rồi nhanh chóng rời đi. Trưa hôm đó tại lớp học, trong lúc mọi người đang vui vẻ ăn uống, thì Thư Lượng vẫn miệt mài vẽ bản đồ các đường đi trong khu rừng, định thực hiện một kế hoạch nào đó. Lúc này một cô tiểu thư nhà giàu tên Lệ Quỳnh bỗng bước đến, đưa hộp cơm trưa mình tự làm cho Thư Lượng. Cô gái từ lâu đã thầm thích cậu thanh niên, còn xin cả bùa may mắn ở chùa để tặng cậu ta. Thế nhưng Thư Lượng liền từ chối thẳng thừng, khiến cô gái vô cùng tức tối. Chiều hôm đó ở nhà, bà Hà đã làm một phần thịt gà kho, mang qua định tặng cho hàng xóm đối diện để làm quen. Thế nhưng bà Khương tỏ thái độ thượng đẳng, không chút quan tâm liền đóng sầm cửa lại. Lúc này con gái bà ta là Giang Minh Nguyệt vừa về đến, nhìn thấy bà Hà thì liền lễ phép chào hỏi, còn cảm ơn về phần thức ăn được tặng. Tưởng rằng cô gái là người đàng hoàng, thế nhưng khi vừa đóng cửa lại, Minh Nguyệt liền lập tức vứt hết số gà trên dĩa vào thùng rác. Sáng hôm sau, Giai Kỳ kiểm tra tủ đồ thì phát hiện tờ giấy trúng tuyển ngành sinh học côn trùng của mình đã biến đâu mất. Bà mẹ đến và bảo đã vứt nó đi, để cô có thể toàn tâm tập trung thi lại. Giai Kỳ tức giận khi mẹ lại tự ý quyết định mà không hỏi ý kiến của mình, liền cãi nhau với bà ấy một trận rồi bỏ đi. Chiều hôm đó khi tan học, cô gái chán nản không muốn về nhà nên quyết định đi vào khu rừng phía sau trường.
Trời dần tối, trong lúc đang ngồi thẫn thờ, bỗng đằng xa vang lên tiếng bước chân. Giai Kỳ phát hiện một nhóm tuần tra lạ mặt đang vác theo một cái xác, có vẻ là học sinh của trường. Cô gái nhận ra đám người này chính là bọn đã truy sát cậu thanh niên trong khu rừng lần trước. Giai Kỳ trong lúc đang quan sát, vô tình đạp phải cành cây khiến âm thanh vang lên, làm gã thủ lĩnh họ Vương nghe thấy. Hắn lập tức xông đến kiểm tra, may mắn cô gái đã kịp thời ẩn trốn nên không bị phát hiện. Đám tuần tra sau đó mang cái xác đến một ngôi nhà sâu trong rừng. Bọn chúng đưa cho tên thủ lĩnh những viên ngọc màu đỏ, nói rằng đã tìm thấy tại nhà của nạn nhân. Hắn khi nhìn thấy chúng, gương mặt liền tỏ ra thích thú. Trong khi đó về phía xác cậu thanh niên đã bị chặt thành nhiều mảnh và đem làm phân bón để phi tang. Ngày hôm sau trong lớp, Giai Kỳ vẫn còn hoang mang về chuyện tối qua. Trong lúc đang ngồi suy nghĩ, bất ngờ thầy Cao xuất hiện và hỏi cô gái vì sao tối qua không tới lớp học thêm. Ông thầy sau đó phạt Giai Kỳ cùng cả lớp phải xuống sân trường và chạy bộ 50 vòng. Bị phạt vô cớ khiến ai nấy đều vô cùng tức tối. Cô ả tiểu tư Lệ Quỳnh còn cố tình hất ngã Giai Kỳ giữa đường để cảnh cáo. Sau khi xong xuôi vừa quay về lớp, thanh niên biến thái Ngô Song Nghĩa bất ngờ xuất hiện, tức giận bảo rằng vì Giai Kỳ đã khiến hắn mất giờ nghỉ trưa nên hắn nguyền rủa cô gái sẽ bị các hồn ma theo ám. Giai Kỳ buồn bã vào nhà vệ sinh khóc một mình. Hân Vũ đến và đưa chiếc khăn tay của mình để lau nước mắt, còn cố động viên an ủi cô gái. Lúc này bỗng ả tiểu tư Lệ Quỳnh xuất hiện, lớn tiếng yêu cầu Hân Vũ quay về lớp. Cô gái không dám chống đối nên liền lập tức rời đi. Vừa bước vào lớp, một tiếng chuông cảnh báo vang lên, yêu cầu tất cả học sinh đeo khẩu trang và quay về nhà ngay lập tức. Một màn sương dày đặc nhanh chóng xuất hiện bao quanh cả thị trấn. Người dân xung quanh ai nấy đều chạy vào nhà khóa trái cửa, như thể đã quen với điều này. Giai Kỳ nghe tiếng còi bèn cố gắng mở cửa buồng vệ sinh, nhưng phát hiện nó đã bị chặn từ bên ngoài. Hân Vũ nhìn thấy Giai Kỳ chưa quay lại, định chạy vào nhà vệ sinh cứu cô gái nhưng liền bị thầy Cao giữ lại, yêu cầu cô phải rời đi ngay lập tức. Đến khi Giai Kỳ leo được ra bên ngoài, quay về lớp thì đã không còn một ai. Trong lúc đang hoang mang, bỗng cô nghe thấy trong lớp có ai đó đang kêu cứu. Giai Kỳ sau một lúc chần chừ, cuối cùng quyết định mở cửa, phát hiện một nữ sinh cơ thể đầy máu đang ngồi trên bàn học. Tuy nhiên khi vừa chớp mắt, nhìn lại thì cô ta đã biến mất. Chưa kịp hoang mang, bất ngờ hồn ma nữ sinh kia từ đâu lao đến, khiến Giai Kỳ hoảng hốt chạy ra ngoài hành lang. Lúc này hàng chục hồn ma học sinh từ đâu xuất hiện, trên cơ thể họ đầy những vết thương chằng chịt. Giai Kỳ chưa kịp hoang mang, liền bị các hồn ma xông đến truy sát. Cô gái hoảng hốt vội chạy vào một căn phòng gần đó trấn thủ. Bên ngoài thị trấn lúc này, thanh niên biến thái Ngô Song Nghĩa không chịu về nhà, mà lại một mình đi vào rừng để chơi trò nguyền rủa với những con búp bê hình nhân. Bất ngờ những tiếng thì thầm từ đâu vang lên. Cậu thanh niên trong lúc đang nhìn xung quanh, tìm kiếm nơi phát ra âm thanh, bỗng một gã đàn ông lạ mặt từ đâu bước đến, khiến Ngô Song Nghĩa đứng hình mất vài giây. Quay lại chỗ Giai Kỳ, khi tỉnh lại thì phát hiện những hồn ma đã biến đâu mất. Cô gái vội chạy ra ngoài sân trường, bất ngờ phát hiện một người đàn ông mặc áo đen, cơ thể tỏa ra một màn sương quái dị. Xung quanh hắn ta liên tục có những tiếng xì xầm phát ra, cầu xin may mắn về công việc và tiền bạc. Giai Kỳ như bị gã đàn ông thôi miên, liền đi theo hắn ta vào trong rừng. Đi được một đoạn, bất ngờ cô gái chạm mặt với đám tuần tra hôm trước. Chúng nhìn thấy Giai Kỳ thì liền lập tức lao tới định bắt giữ. Cô gái cố gắng bỏ chạy nhưng không may bị vấp ngã. Trong lúc nguy cấp, có ai đó đã ném một viên đá vào đám tuần tra khiến chúng phân tâm. Giai Kỳ tranh thủ thời cơ liền bỏ chạy khỏi đó. Tuy nhiên mảnh khăn tay mà cô bạn thân Hân Vũ đưa cho cô gái, không may đã bị rơi lại ở hiện trường. Giai Kỳ sau đó chạy về nhà, khóc lóc bảo rằng thị trấn này có gì đó kỳ quái, muốn rời khỏi nơi này ngay lập tức. Thế nhưng bà mẹ liền ngăn cản, van xin cô ở lại để tiếp tục việc học, còn cho biết rằng đã bán ngôi nhà ở quê để có tiền đóng học phí. Bà ta hứa rằng sẽ làm tất cả để cho cô có một tương lai tươi sáng hơn mình. Giai Kỳ nghe xong vô cùng bàng hoàng, nhận ra kể từ giây phút đó, cô đã không còn được sống cho bản thân, mà là cho những nguyện vọng mà mẹ cô chưa từng đạt được. Ngày hôm sau, đám tuần tra đã kéo đến trường để gặp thầy hiệu trưởng, yêu cầu ông ta tìm ra chủ nhân của chiếc khăn tay, còn đe dọa rằng nếu dám bao che, chúng sẽ cho người đến dùng vũ lực. Thế là vừa vào tiết học, thầy Cao đã đứng trước lớp và mang ra chiếc khăn, hỏi rằng ai là chủ nhân của nó. Hân Vũ vừa nhìn thấy thì liền giật mình, vội mang chiếc túi đựng khăn nhét vào trong cặp. Thế nhưng hành động của cô gái đã bị thanh niên ngồi đằng sau tên Tạ Thiên Ân nhìn thấy. Hắn sau đó mang chuyện này mách lại cho thầy Cao. Thế nhưng thay vì phanh phui chủ nhân của chiếc khăn, ông ta lại yêu cầu phải giữ kín bí mật chuyện này không nói ai biết. Lúc này ở dãy nhà trọ, bà Hà vừa xuống sân thì bắt gặp một nhóm phụ huynh đang tổ chức cuộc họp, mà người đứng đầu chính là bà Khương, chủ tịch hội học sinh. Bà ta dường như rất có uy quyền, khiến ai nấy cũng đều nể phục mà nghe theo. Bà Hà sau đó xuống chợ thì gặp lại người đàn ông tên Xuân Hoa lần trước. Ông ta cho biết con gái bà Khương là Minh Nguyệt, được xem là một trong những học sinh nổi bật nhất trường. Ngoài học giỏi, cô gái còn sở hữu gương mặt xinh đẹp khiến ai nấy đều phải ngước nhìn. Đến cả thầy Cao cũng không thể cưỡng lại sức hấp dẫn này. Trong trường có một gã học sinh đầu gấu tên là Trần Quân Hồng, luôn quan sát và để ý đến Minh Nguyệt. Hắn ta rất thích cô gái và luôn muốn thể hiện bản thân trước mặt cô. Minh Nguyệt mặc dù biết rõ điều đó, thế nhưng lại giả vờ không quan tâm. Về phía bà Khương, nhờ cậy con gái nổi tiếng nên cũng rất tự cao và xem thường người khác. Vào buổi trưa trong lúc các học sinh đang dùng bữa, Giai Kỳ mở hộp cơm của mình thì bàng hoàng phát hiện một con sâu bên trong.
Tuy nhiên cô gái không giết nó mà lại cẩn thận cất vào cặp. Hân Vũ cho rằng chính thanh niên biến thái Ngô Song Nghĩa giở trò, liền giật lấy hộp cơm của cậu ta để trả đũa. Thế nhưng khi mở ra thì tá hỏa, phát hiện bên trong là một con ếch còn sống. Bị những học sinh trong lớp chửi bới, cho rằng hắn ta là đồ biến thái cặn bã, Ngô Song Nghĩa thẳng thừng tuyên bố rằng sau bài thi giữa kỳ sắp tới, tất cả bọn họ sẽ phải nhìn hắn bằng ánh mắt khác. Chiều hôm đó trên đường về nhà, Giai Kỳ phát hiện đám tuần tra đang ở trước cổng trường, kiểm tra từng học sinh để tìm kẻ đã vào rừng hôm trước. Trong lúc hoang mang chưa biết phải làm sao, Thư Lượng bỗng xuất hiện và nắm tay cô gái, bảo cô giả vờ như thể mình bị thương ở chân. Bọn họ sau đó đi ngang qua đám tuần tra, tưởng rằng sẽ thoát được, thế nhưng một tên trong đám bỗng tiến đến xô ngã Giai Kỳ để kiểm tra xem cô có bị thương thật hay không. Thầy Cao nhìn thấy sự việc vội chạy đến, tiết lộ rằng cô gái bị thương khi chạy bộ dưới sân trường ngày hôm qua. Đám tuần tra nghe vậy mới chịu cho cô rời đi. Giai Kỳ sau đó cùng Thư Lượng vào rừng để thả con sâu bắt được lúc sáng. Cô gái cảm ơn cậu thanh niên vì đã giúp đỡ mình. Trong lúc đang tâm sự, bỗng một người đàn bà mặc áo đỏ, đầu óc không được bình thường từ đâu bước đến, la hét một cách điên dại rồi nhanh chóng bỏ đi. Thư Lượng cho biết đó là Trương Mama, bà ấy là mẹ của Trương Lỗi, người bạn thân duy nhất của cậu khi ở thị trấn này. Thư Lượng khi đến đây không hề có bố mẹ đi cùng, chính hai mẹ con bà Trương đã cưu mang và xem cậu như người nhà. Tuy nhiên sau khi Trương Lỗi mất tích một cách bí ẩn, người phụ nữ cũng phát điên và lang thang trong rừng suốt từ đó đến nay. Lý do Thư Lượng phải trốn vào rừng mỗi đêm chính là vì muốn tìm ra tung tích của cậu bạn thân. Vài ngày sau, các học sinh trong trường đang chuẩn bị cho kỳ thi giữa kỳ. Trương Mama hôm đó đã đi đến trước cổng trường và lớn tiếng gọi tên con trai của mình. Hành động của người phụ nữ vô tình đã bị gã thủ lĩnh trong đám tuần tra nhìn thấy. Thế là tối hôm đó hắn đã theo bà Trương vào rừng, lợi dụng sơ hở liền lao đến tấn công, xích cổ người phụ nữ đến chết. Gã thủ lĩnh sau đó tìm kiếm trên cổ người phụ nữ, phát hiện một cái cây màu đỏ mọc ra từ bên dưới lớp da. Gương mặt hắn liền tỏ ra thích thú, vội mang cái xác đến một căn nhà kho và chôn xuống bên dưới một hố cát. Xung quanh đó là những nấm mồ tương tự. Phía trên có một cái cây kỳ lạ mọc lên từ bên dưới những hố cát. Trên đó còn có treo một sợi dây chuyền bạc mà gã đàn ông có vẻ rất trân trọng. Một tuần sau, kết quả kỳ thi giữa kỳ đã được công bố. Một vài học sinh điểm thấp đã bị đuổi học, trong đó có cả thanh niên mách lẻo Tạ Thiên Ân. Về phía Minh Nguyệt, rất mong chờ bản thân được lọt vào nhóm 30 học sinh giỏi để được vào lớp tuyển chọn. Thế nhưng kết quả khiến ai nấy đều bất ngờ, người được chọn không phải cô gái mà lại chính là thanh niên biến thái Ngô Song Nghĩa. Cậu ta sau đó còn thích thú đến bên cạnh Minh Nguyệt và chế giễu cô gái, bảo rằng cô sẽ không bao giờ được vào lớp tuyển. Minh Nguyệt tức giận về nhà đập phá đồ đạc, khiến bà Khương vô cùng hoảng hốt, cố an ủi động viên nhưng cô ấy không hề quan tâm. Minh Nguyệt sau đó đứng trước gương, tự khen chính bản thân mình để xoa dịu cơn tức giận trong lòng. Cô ta nghi ngờ một kẻ ngu ngốc như Ngô Song Nghĩa có thể đã làm gì đó để đạt điểm cao. Ngày hôm sau, Hân Vũ đã rủ Giai Kỳ đến nhà của mình để xả stress sau kỳ thi. Trên đường đi, bọn họ nhìn thấy Ngô Song Nghĩa đang được một đám học sinh bao quanh, liên tục nài nỉ cậu ta hé lộ phương pháp để đạt điểm cao. Hân Vũ lo lắng cho bản thân, khi điểm số của cô càng ngày càng sụt giảm, có thể kỳ thi sắp tới sẽ bị đuổi học. Giai Kỳ động viên cô bạn, nói rằng sắp tới cả hai sẽ cùng nhau tập trung ôn thi. Hân Vũ sau đó đưa Giai Kỳ đến nhà của mình, nằm sâu trong một con hẻm nhỏ. Cô gái gia cảnh nghèo khó, nhờ học bổng mới được đến đây để luyện thi. Bố của Hân Vũ là một người đàn ông hiền lành bị câm điếc bẩm sinh, vì không có tiền nên mỗi ngày đều ra sông bắt cá, làm mọi thứ chỉ để con gái học hành đến nơi đến chốn. Đang nói chuyện thì trời bất ngờ đổ mưa. Trong lúc đang lấy quần áo phơi bên ngoài, Hân Vũ bỗng hét lớn khi thấy một con sên đang bò dưới chân mình. Dạo gần đây xung quanh nhà cô gái liên tục xuất hiện những con ốc sên. Mặc dù Hân Vũ đã cố giết chúng, thế nhưng số lượng kéo đến càng lúc càng nhiều. Quay lại phía thanh niên biến thái Ngô Song Nghĩa, hôm đó đang ngồi chơi trốn tìm trong trường, bất ngờ bị gã đầu gấu Trần Quân Hồng đánh lén. Hắn sau đó trói cậu thanh niên và mang ra tra khảo, bên cạnh còn có cả Giang Minh Nguyệt. Thì ra cô ta chính là kẻ đứng sau, muốn bắt Song Nghĩa để moi ra bí mật mà cậu ta đang che giấu. Cậu thanh niên sau đó liền tiết lộ rằng vài hôm trước đã gặp một gã đàn ông mặc áo đen bí ẩn trong rừng. Chính hắn đã giúp cậu ta đạt điểm cao trong kỳ thi. Ngày hôm sau, các học sinh trong lớp bỗng ngửi thấy một mùi hôi thối nồng nặc, tuy nhiên không ai biết mùi hôi này phát ra từ đâu. Trong lúc mọi người đều hoang mang, thì chỉ riêng Minh Nguyệt vẫn tỏ thái độ ung dung. Vì mùi hôi làm ảnh hưởng đến các học sinh, nên thầy Cao tối hôm đó đã mời một số phụ huynh đến trường để nhờ họ xử lý. Sau một lúc mày mò, bọn họ cuối cùng đã phát hiện nơi mùi hôi phát ra chính là từ bên trong bục giảng. Khi mở ra thì giật mình, phát hiện Ngô Song Nghĩa đang bị trói trong đó. Cậu thanh niên sau đó được đưa đi cấp cứu, may mắn không nguy hiểm đến tính mạng. Kể từ hôm đó, tin đồn về gã thanh niên áo đen bí ẩn được lan truyền. Hắn có thể giúp học sinh đạt điểm cao, nhưng chỉ xuất hiện khi có màn sương bao quanh thị trấn. Vài ngày sau, thanh niên mách lẻo Tạ Thiên Ân đã đến gặp cô tiểu thư Lệ Quỳnh, nói rằng hắn biết ai là hung thủ đã bắt cóc Ngô Song Nghĩa. Hôm đó ở trường, hắn đã thấy tên đầu gấu Trần Quân Hồng đi cùng cậu ta. Lệ Quỳnh nghi ngờ Minh Nguyệt chính là kẻ đứng sau, đã sai khiến Trần Quân Hồng giúp mình vì biết hắn say mê cô ấy. Thế là sau giờ học, Lệ Quỳnh đã cùng một đám đàn em đến gặp Minh Nguyệt, đe dọa yêu cầu cô ta nói ra mục đích bắt cóc Ngô Song Nghĩa. Mặc dù bị cả đám bao vây trấn áp, nhưng Minh Nguyệt vẫn vô cùng bình thản.
Lệ Quỳnh tức giận định cầm bút đâm vào mắt cô nhưng bất ngờ Trần Quân Hồng từ đâu xuất hiện, lao đến đập cô ta một trận trước sự chứng kiến của rất nhiều học sinh. Hắn ta từ lâu được đồn đại có sức mạnh đáng gờm, ngay cả đám của Lệ Quỳnh cũng không phải đối thủ. Lúc này tiếng loa thông báo lại vang lên, yêu cầu tất cả học sinh đeo khẩu trang và về nhà ngay lập tức. Màn sương sau đó kéo đến bao vây toàn bộ thị trấn. Hân Vũ cho rằng Minh Nguyệt sẽ vào rừng để tìm kiếm thanh niên áo đen nên đã rủ Giai Kỳ cùng bám theo cô ta. Về phía Minh Nguyệt, đang đi trong rừng bỗng nghe thấy những tiếng xì xầm đáng sợ. Trước mặt xuất hiện những bản sao giống hệt cô gái, liên tục chửi bới bảo cô là đồ vô dụng. Minh Nguyệt hoảng hốt vội mang chiếc gương ra soi để trấn tĩnh bản thân, thì bất ngờ nhìn thấy trên đầu của mình hiện ra một gương mặt khác vô cùng quái dị. Trong lúc cô gái đang hốt hoảng, thì gã thanh niên áo đen từ đâu xuất hiện, đứng trước mặt và đưa cho cô một lọ thủy tinh. Quay lại chỗ của Hân Vũ, đang đi bỗng gặp phải ảo giác, nhìn thấy rất nhiều ốc sên đang bò trên người của mình. Giai Kỳ vội chạy đến giúp đỡ, giúp cô gái lấy lại bình tĩnh. Đúng lúc này bà Hà bất ngờ xuất hiện, tức giận đưa Giai Kỳ về nhà. Bà ta cho rằng cô quá bướng bỉnh không chịu nghe lời, đồng thời cấm cô tiếp tục qua lại với Hân Vũ. Bởi trong mắt bà ấy, cô gái này học hành kém cỏi và sẽ ảnh hưởng xấu đến con mình. Hân Vũ ở bên ngoài nghe thấy cuộc nói chuyện thì buồn bã bỏ về nhà. Ngày hôm sau, Minh Nguyệt đến trường với gương mặt rạng rỡ khác hẳn thường ngày. Trong khi đó, thanh niên đầu gấu Trần Quân Hồng cùng một số học sinh khác đã bị phạt vì dám cả gan vào rừng, dù do nhà trường nghiêm cấm. Minh Nguyệt đi ngang qua chỗ hắn ta mà chẳng buồn nhìn lấy một cái. Không ai biết rằng cô gái là người duy nhất gặp được gã áo đen ngày hôm đó, và lọ thủy tinh mà hắn đưa cho cô, bên trong chứa rất nhiều viên ngọc màu đỏ. Quay lại chỗ nhà kho nơi bà Hà ném viên ngọc vài ngày trước, đã có một con chó vô tình đi ngang qua, nhìn thấy thì liền ngoạm vào miệng ăn ngấu nghiến. Vài ngày sau xác của nó được tìm thấy trong rừng, với một nhành cây màu đỏ mọc ra từ trong cơ thể. Liệu rằng thứ này có liên quan gì đến những sự kiện quái dị xảy ra trong thị trấn hay không? Hãy cùng chờ đón trong những tập kế tiếp. Đừng quên nhấn like, đăng ký kênh để không bỏ lỡ những bộ phim hấp dẫn sắp tới. Xin cảm ơn và chào tạm biệt.